Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 131 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, loãng xương là một trong những bệnh lý không những gặp ở người lớn tuổi, mà ngày nay người trẻ tuổi cũng có nguy cơ mắc chứng bệnh này. Bệnh thường diễn tiến chậm, âm thầm, không có triệu chứng rõ ràng. Một số trường hợp chỉ khi gặp biến chứng, bệnh mới được phát hiện. Nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời, có thể dẫn đến những biến chứng vô cùng nguy hiểm. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta tìm hiểu về căn bệnh nêu trên. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, cái chủ đề về bệnh loãng xương đó thì cái thời gian trước tôi đã có dịp trình bày với quý vị rồi. Tuy nhiên cái thời gian gần đây nó có một số các cái cập nhật mới về cái bệnh loãng xương. Do đó hôm nay tôi sẽ trình bày lại để quý vị cập nhật những cái thông tin mới nhất về cái căn bệnh này. Trước tiên chúng ta cùng nhau định nghĩa loãng xương là gì. Loãng xương đó là cái tình trạng mà xương nó mỏng dần, nó xốp ra, nó không có còn chắc như là cái lúc mà nó còn khỏe mạnh nữa. Và cái tình trạng mà xương nó bị xốp lên, nó mỏng dần đi, nó gây đến cái tình trạng là xương nó giòn, nó rất là dễ gãy. Dù là một cái chấn thương rất là nhẹ thôi cũng có thể làm nó gãy xương. Và những cái gãy xương này đó thì nó lại thường xảy ra ở những cái xương lớn như là xương cột sống, cổ xương đùi, xương cánh tay, xương cẳng tay. Bệnh này đó thì nó tiến triển rất là âm thầm quý vị. Người bệnh thì chỉ cảm thấy là nhức mỏi ở đâu đó một cái vùng mà xương nó bị tổn thương. Và nếu mà đối với những người già thì ngày này qua tháng nọ, cái đốt sống nó xẹp xuống, nó làm cho cái chiều cao của cái người bệnh nó giảm dần. Và những cái triệu chứng này đó thì nó chỉ có tình cờ được phát hiện sau một cái thời gian rất dài. Rồi tình cờ người bệnh đi đo độ loãng xương hoặc là nó xảy ra những cái biến cố gãy xương chẳng hạn, thì lúc đó chúng ta mới phát hiện ra là cái người bệnh bị bệnh loãng xương. Người ta cho thấy là cái tuổi càng cao thì cái bệnh loãng xương này nó càng xảy ra nhiều, và vì là lớn tuổi đó cho nên là cái quá trình chuyển hóa của xương nó có những cái biến đổi, nó gây ra những cái rối loạn về cái cấu tạo xương, và cụ thể là cái mức độ tạo xương nó xảy ra chậm hơn cái quá trình hủy xương, do đó mà nó dẫn tới cái mật độ xương nó giảm xuống, nó hình thành nên cái bệnh loãng xương. Về nguyên nhân cái bệnh loãng xương đó thì đầu tiên là phải kể đến cái nguyên nhân do tuổi tác. Thì như quý vị biết rồi, người bệnh mà càng lớn tuổi thì cái quá trình lão hóa nó xảy ra, kéo theo cái hiện tượng xương nó cũng lão hóa theo, và nó xảy ra cái hiện tượng loãng xương. Thứ hai nữa là phụ nữ, đặc biệt là cái lứa tuổi mà phụ nữ bước vào cái tuổi mãn kinh đó, thì do nó suy giảm cái nồng độ estrogen ở trong máu mà nó đưa đến cái hiện tượng là cái nồng độ canxi ở trong máu nó giảm. Nó là cái nguyên nhân chính đưa đến hiện tượng loãng xương ở phụ nữ nằm trong cái độ tuổi mãn kinh. Thứ ba là cái chế độ ăn uống thiếu cái dinh dưỡng, đặc biệt là thiếu canxi và vitamin D, omega 3 chẳng hạn. Những cái dưỡng chất đó là những cái nguyên liệu chính để hình thành nên xương. Và vì một cái lý do nào đó mà chúng ta thiếu những cái dưỡng chất đó thì nó sẽ thúc đẩy cái quá trình loãng xương xảy ra nhanh hơn ở những cái nhóm đối tượng này. Nguyên nhân thứ tư là do chúng ta sử dụng một số loại thuốc, đặc biệt là các cái loại thuốc như là corticoid chẳng hạn, hoặc là heparin trong một thời gian dài, thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng loãng xương. Cái nguyên nhân thứ năm là do cái lối sống thụ động. Nếu mà chúng ta lười vận động, không có hoạt động thể lực thì nó cũng không có thúc đẩy các cái tế bào xương phát triển, và do đó nó dẫn đến cái hiện tượng là xương nó yếu dần đi, các cái cơ nó cũng yếu theo. Nguyên nhân thứ sáu là do chúng ta sử dụng các cái loại chất kích thích, đặc biệt là rượu, bia, thuốc lá chẳng hạn, thì nó là cái nguyên nhân thúc đẩy cái hệ miễn dịch suy yếu đi, và trong đó nó có cái suy yếu cái hệ thống xương khớp của chúng ta. Nguyên nhân thứ bảy là đối với cái nhóm đối tượng mà phải lao động nặng trong một cái thời gian dài, thì nó cũng là một cái nguyên nhân đưa đến cái nguy cơ gây loãng xương cao hơn ở những người bình thường. Nguyên nhân thứ 8 là vì một cái lý do nào đó cơ thể không hấp thu được chất canxi cần thiết trong cái giai đoạn hình thành và phát triển cái hệ thống xương, thì nó cũng là một trong những cái nguyên nhân dẫn đến cái hệ thống xương khớp nó suy yếu. Trong những cái nhóm nguyên nhân đó thì chúng ta lại chia ra làm hai cái nhóm nguyên nhân. Một cái nhóm nguyên nhân thứ nhất là những cái nhóm nguyên nhân chúng ta có thể thay đổi được, và có những cái nhóm nguyên nhân chúng ta không thể thay đổi được.
Thứ nhất là đối với cái nhóm nguyên nhân không có khả năng thay đổi, đó là vấn đề giới tính. Người ta nhận thấy rằng đối với nữ giới thì cái nguy cơ mắc bệnh loãng xương nó cao hơn nam giới cùng cái độ tuổi. Rồi tuổi tác cũng vậy, khi mà tuổi càng lớn thì cái nguy cơ mắc bệnh càng cao. Tuổi tác, giới tính chúng ta không thể thay đổi được. Nếu chúng ta là nữ giới thì cái nguy cơ mắc bệnh của chúng ta cao hơn là nam giới. Điều đó là chúng ta không thể thay đổi được. Rồi tuổi tác cũng vậy, mỗi một năm chúng ta già đi 1 tuổi thì cái nguy cơ loãng xương nó cao hơn là đối với những người trẻ. Tuổi già nó cứ đến với chúng ta không thể thay đổi được. Kế đến là tiền sử trong gia đình chúng ta có những người từng bị loãng xương thì cái nguy cơ chúng ta bị loãng xương cũng sẽ rất cao. Đối với những cái phụ nữ mà mãn kinh sớm trước 45 tuổi thì cái nhóm lứa tuổi này cũng rất là dễ bị loãng xương. Và khi mà chúng ta mắc một số các cái bệnh như là bệnh nội tiết, bệnh viêm khớp dạng thấp, bệnh thận, bệnh hội chứng cốt sinh chẳng hạn, thì những cái bệnh lý này chúng ta mắc phải thì chúng ta cũng khó lòng mà thay đổi được. Thì đó là những cái nguyên nhân mà chúng ta không có thể thay đổi được. Kế đến là cái nhóm nguy cơ mà chúng ta có thể thay đổi được. Thứ nhất là đối với lại cái chế độ ăn uống mà chúng ta thiếu các cái chất dinh dưỡng, đặc biệt là vitamin D3 và canxi, thì chúng ta có thể chủ động chúng ta bổ sung thêm những cái dưỡng chất đó được. Thứ hai nữa là chúng ta sử dụng một số cái loại thuốc corticoid để điều trị những cái bệnh đau nhức đó, thì chúng ta cũng có thể điều chỉnh cái liều lượng chúng ta uống được theo cái sự hướng dẫn của bác sĩ, thì nó sẽ hạn chế được cái nguy cơ gây loãng xương ở những cái nhóm đối tượng dùng thuốc này. Hoặc là chúng ta hút thuốc lá, uống rượu bia, những cái nguyên nhân đó chúng ta hoàn toàn có thể chủ động bỏ được. Thì đối với cái nhóm nguyên nhân mà chúng ta có thể chủ động thay đổi được, nó góp phần rất lớn trong cái việc mà chúng ta phòng bệnh loãng xương, cũng như là góp phần cho chúng ta kết hợp với các cái loại thuốc giúp cho cái điều trị loãng xương nó hiệu quả hơn. Đối với các cái triệu chứng lâm sàng của bệnh loãng xương đó, thì cái bệnh loãng xương này nó không có các cái dấu hiệu rõ ràng. Người bệnh thường thì không có biết là mình bị loãng xương, và khi mà xương nó trở lên nó giòn, nó dễ gãy, chúng ta gặp phải những cái biến cố như là gãy xương, thì khi đó chúng ta đi bệnh viện, bác sĩ sẽ khám và mới phát hiện ra được là chúng ta loãng xương thôi. Kèm theo đó thì nó có một số các cái triệu chứng lâm sàng rất là kín đáo, nếu mà chúng ta không để ý thì chúng ta cũng không có thể phát hiện được. Như là nếu mà đối với những người lớn tuổi thì cái chiều cao của cái người đó nó giảm dần, rồi dáng đi nó lom khom như thế này. Nó đau nhức ở những cái đầu khớp xương của chúng ta. Cái cơn đau có thể từ nhẹ cho tới nặng và rất là mơ hồ, và làm cho chúng ta cứ tưởng đau đó là do các cái bệnh lý về xương khớp khác như là viêm khớp, thoái hóa khớp. Đặc biệt là những cái điểm mà nó chịu trọng lực như là cột sống cổ, cột sống thắt lưng, đầu gối của chúng ta này, đó là những cái điểm mà nó chịu cái trọng lực của cơ thể. Do đó nó xuất hiện những cái cơn đau rất là mơ hồ ở những cái vị trí đó, làm cho chúng ta nhầm tưởng rằng đó là những cái bệnh lý về xương khớp khác. Đến khi chúng ta đo cái mật độ loãng xương thì chúng ta mới biết rằng những cái triệu chứng đó là do cái hiện tượng loãng xương gây ra. Để chẩn đoán bệnh loãng xương đó, thì hiện nay cái tiêu chuẩn vàng vẫn là chúng ta tiến hành đo cái mật độ xương, Bone Mineral Density, BMD. Người ta dùng cái tia X năng lượng kép đó, hay người ta gọi là cái phương pháp DESA, thì người ta sẽ đo được cái mật độ xương ở những cái khu vực trung tâm như là cột sống, như là cổ xương đùi, thân xương đùi, hoặc là xương cẳng tay, xương cánh tay. Người ta còn dùng cái phương pháp CT để người ta xác định cái hàm lượng canxi, các cái khoáng chất có trong xương. Cái mục đích của cái phương pháp này đó là chẩn đoán, phát hiện sớm các cái vấn đề về loãng xương như là xương mỏng, xương yếu, mất xương, nó tức là nó giảm cái khối lượng xương. Thì đó là cái tiêu chuẩn vàng được Bộ Y tế công nhận cho phép chúng ta sử dụng để chẩn đoán. Còn các cái phương pháp mà người ta dùng sóng siêu âm, như quý vị đi siêu thị hoặc là những cái cơ sở y tế nhỏ đó, người ta có cái máy mà người ta đặt cái xuống dưới đất rồi người ta để cái gót chân mình vô để người ta đo cái mật độ xương, thì cái đó là không có chính xác và không có được dùng để làm cái tiêu chuẩn chẩn đoán. Mà cái phương pháp đó thì nó chỉ có dùng để chúng ta tham khảo thôi, chứ không có cái giá trị chẩn đoán. Về cái biến chứng của bệnh loãng xương đó, thì khi mà chúng ta bị bệnh loãng xương mà không có được điều trị kịp thời đúng cách đó, thì nó sẽ xuất hiện một số các cái biến cố sau đây. Thứ nhất là cái biến cố gãy xương là cái biến cố nguy hiểm nhất.
Đặc thù của cái bệnh loãng xương là nó gãy ở những cái xương lớn như là xương cột sống, xương cổ, xương đùi, xương cẳng chân, xương cánh tay, xương cẳng tay. Đó là những cái vị trí dễ gãy nhất. Quý vị biết đó, khi mà cái biến cố gãy xương xảy ra đó, thì người ta thống kê, người ta thấy rằng cái tỷ lệ tử vong sau khi mà gãy cổ xương đùi trong vòng 1 năm đầu đó, nó chiếm tới 30%. Tức là cứ 100 người mà bị gãy cổ xương đùi thì sau 1 năm cái tỷ lệ tử vong nó lên tới 30 người. Nó còn để lại nhiều cái di chứng do nằm lâu, có thể gây lở loét, rồi gây viêm phổi do cái người bệnh nằm lâu. Cái biến cố thứ hai của loãng xương đó là xẹp lún các cái đốt sống. Khi mà các cái đốt sống nó bị lún, nó xẹp xuống như vậy do loãng xương gây ra thì nó có thể dẫn đến tàn phế do nó chèn ép vào thần kinh. Ngoài những cái biến chứng đó thì nó còn gây ra những cái hiện tượng đau nhức kéo dài, ảnh hưởng rất là lớn đến cái sinh hoạt của cái người bệnh. Cuối cùng là tất cả những cái hệ lụy của loãng xương thì nó sẽ làm cho cái người bệnh tàn phế vĩnh viễn. Cái tình trạng này nó sẽ làm giảm cái chất lượng cuộc sống của người bệnh, đặc biệt là đối với những cái người lớn tuổi đó. Cái người bệnh thường phải nằm bất động lâu một chỗ trong một cái thời gian dài như vậy thì nó gây ra nhiều các cái biến cố khác như là viêm phổi, hoại tử hoặc là tắc mạch đùi, những cái biến chứng rất là nguy hiểm khi mà người bệnh phải nằm lâu. Về điều trị thì chúng ta có 2 cái phương pháp điều trị. Thứ nhất là cái phương pháp không dùng thuốc và thứ hai là cái phương pháp dùng thuốc. Đối với cái phương pháp không dùng thuốc thì vấn đề ăn uống, đặc biệt là chúng ta bổ sung đầy đủ canxi, vitamin D để cho xương nó được chắc khỏe ngay từ ban đầu thì chúng ta sẽ tránh được cái hiện tượng loãng xương. Và khi mà chúng ta điều trị bằng thuốc cũng vậy, chúng ta đều phải kết hợp với lại ăn uống, bổ sung vitamin D, bổ sung canxi thì xương nó mới mau phục hồi được. Đối với cái chế độ sinh hoạt hàng ngày, chúng ta chú ý tập thể dục thể thao để kích thích các cái tế bào xương nó hoạt động tốt và nó tạo cái cơ bắp được khỏe mạnh thì nó cũng hỗ trợ cho xương khớp chúng ta rất là nhiều trong cái việc mà chúng ta phòng ngừa cũng như là điều trị bệnh loãng xương. Phương pháp thứ hai là phương pháp dùng thuốc. Chúng ta chú ý bổ sung canxi với cái liều lượng từ 1.000 đến 1.500 mg trên một ngày. Và đối với vitamin D thì chúng ta cũng bổ sung từ 800 đến 1.000 đơn vị quốc tế cho một ngày. Đối với thuốc đặc trị đó thì hiện nay chúng ta đang là dùng 2 cái nhóm thuốc. Thứ nhất là nhóm ức chế hủy xương và nhóm thứ hai là nhóm tăng cường cái tạo xương. Đối với lại cái nhóm thứ nhất thì cái nhóm biphosphonate chúng tôi hay sử dụng cái biệt dược là Fosamax Plus. Thì cái đối với lại cái thuốc này đó thì một tuần chúng ta uống 1 viên duy nhất. Và khi mà uống cái thuốc này đó thì chúng ta phải uống cái lúc sáng sớm khi mà bụng chúng ta vẫn còn đói nguyên thì uống với một cái ly nước lớn khoảng từ 200 đến 250 ml nước để cho cái viên thuốc nó bảo đảm rằng nó sẽ trôi xuống tới cái bao tử của chúng ta. Bởi vì cái thuốc này nó có một cái tác dụng phụ là nó làm viêm lét cái thực quản. Do đó mà chúng ta phải uống với nhiều nước. Khi mà uống xong đó thì từ 30 phút trở lên chúng ta mới được ăn. Và cũng trong cái thời gian đó chúng ta phải đứng ở cái tư thế đứng này, chúng ta không có được nằm khi mà chúng ta mới uống viên thuốc xong, ít nhất là 30 phút để cho cái viên thuốc đó nó trôi xuống khỏi thực quản, khỏi xuống dạ dày để bảo đảm rằng nó không có bị ảnh hưởng tới cái thực quản của chúng ta. Cái thời gian dùng thì chúng ta dùng từ 3 đến 6 tháng, sau đó chúng ta kiểm tra lại cái mật độ xương và lúc đó thì bác sĩ mới quyết định là chúng ta có dùng tiếp hay không. Đối với cái nhóm thuốc tăng cường tạo xương đó thì nó có cái chế phẩm Rotelot. Cái này là cũng là một cái thuốc đặc trị phối hợp chung với lại cái nhóm ức chế hủy xương thì nó sẽ giúp cho tăng cường cái quá trình đồng hóa, nó làm cho tăng cường cái hệ miễn dịch cũng như là nó kích thích cái tế bào tạo xương. Nó giúp cho cái mật độ xương được ổn định hơn. Người ta còn dùng calcitonin thì thường được chỉ định cho những cái người bệnh gãy xương hay là bị đau do loãng xương đó, thì cái liều lượng nó từ 50 cho đến 100 đơn vị trên một ngày và nó cũng cần phải dùng phối hợp với cái nhóm biphosphonate. Đó là cái phác đồ cơ bản nhất để cho chúng ta điều trị bệnh loãng xương. Còn nếu mà quý vị muốn tìm hiểu chuyên sâu hơn thì chúng tôi sẽ hẹn quý vị trong một cái dịp khác. Để phòng bệnh loãng xương đó thì mình chú ý là mình phải bổ sung canxi, bổ sung vitamin D cho cơ thể qua cái chế độ ăn uống và chúng ta có thể bổ sung bằng những cái loại thực phẩm chức năng khác. Đối với những cái người mà ở trong nhóm cái đối tượng có nguy cơ cao đó thì chúng ta
phải đi đo cái độ loãng xương, kiểm tra định kỳ để sớm phát hiện cái tình trạng loãng xương để cho chúng ta có cái hướng xử lý kịp thời. Chúng ta phải thường xuyên tập thể dục thể thao, lao động hợp lý, phù hợp với từng cơ thể của từng người. Nó sẽ tạo cho chúng ta một cái hệ cơ xương khớp săn chắc khỏe mạnh. Chúng ta cũng phải hạn chế bia, rượu, thuốc lá, những cái chất kích thích khác có hại cho cơ thể chúng ta. Đặc biệt nữa là chúng ta tránh sử dụng các cái loại thuốc kháng viêm giảm đau, các cái loại thuốc corticoid mà dân gian chúng ta thường gọi là thuốc đề xa để điều trị các cái chứng đau nhức đó. Bởi vì khi mà chúng ta lạm dụng cái corticoid này thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng gọi là cái hội chứng kết sinh, và nó ảnh hưởng rất nặng nề đến cái quá trình chúng ta bị loãng xương, nó sẽ xảy ra nhanh hơn. Trong cái đời sống sinh hoạt và làm việc hàng ngày thì chúng ta phải hết sức thận trọng, tránh những cái biến cố như là té ngã, nó làm cho chúng ta chấn thương các cái xương khớp, và thậm chí nặng hơn nữa là chúng ta có thể bị gãy xương do những cái tai nạn đó. Cũng xin thưa với quý vị là những cái thông tin mà chúng tôi cung cấp trong cái video này đó, nó chỉ có mang cái tính chất tham khảo, nó không thể thay thế cho những cái thăm khám chẩn đoán và những cái biện pháp điều trị trực tiếp của bác sĩ được. Do đó mà khi mà chúng ta bị bệnh thì chúng ta không có nên tự ý mua thuốc về để điều trị, mà tôi khuyên là quý vị nên tới các cái cơ sở y tế để cho chúng tôi thăm khám trực tiếp, đưa ra các cái chẩn đoán cũng như là cái phác đồ điều trị cho từng trường hợp cụ thể một, để tránh những cái biến cố không đáng có khi mà chúng ta áp dụng nó không đúng. Bởi vì những cái thông tin này chỉ mong là quý vị tham khảo để cho quý vị có những cái kiến thức nhất định về cái căn bệnh của mình thôi. Như vậy là tôi đã trình bày cho quý vị những cái nét khái quát nhất về căn bệnh loãng xương cùng những cái thông tin mới nhất mà chúng tôi cập nhật được. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về bệnh loãng xương. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.